Mà sáng ông làm gì ông cự lộn với bà bán cá dữ vậy? Lại tôi mua cá ủng hộ bà nói chuyện chặn thượng trên đầu trên cổ tôi vậy đó. Bà nói cái gì mà chặn thượng? Ông đi tới đâu á là có chuyện tới đó không? Tôi đi ngang sạp bán cá của bà mới mời tôi, bà nói chú ơi chú mua cá ủng hộ đi. Tôi thấy gì tôi mới mua ủng hộ bà. Tôi mới nói là có cá gì con ngon không. Bà nói ăn cá chim đi. Tôi mới nói trời ơi vợ cho tôi ăn hoài à. Cái bà mới nói vậy ăn cá mặt quỷ đi. Cái tôi mới nói ăn cá mặt quỷ là cái mặt như con quỷ luôn quá. Trời, con cá cái mặt thấy ghê, ông mua về tôi cũng không dám ăn nữa. Thì bởi vậy rồi bà mới nói gì nè, sao tôi thấy chú ăn cá chim rồi đó mà mặt chú có giống con chim đâu. Trời, bà này bà nói chuyện sao dữ vậy ta? Thì bởi vậy bà nói vậy tôi nghe tôi quê tôi bỏ đi luôn á. Cái bà mới kêu tôi chú còn cá này ngon lắm mà chú ăn không. Rồi bà nói con cá gì? Bà nói con cá chà bạc.